Lãnh đạo vô tầm, hiểu người trước khi dạy người. Có một điều lạ lùng trong quản lý nhân sự và phục vụ khách hàng. Người càng có quyền càng dễ quên rằng thế giới không xoay quanh mình. Và người càng giỏi chuyên môn càng dễ nghĩ rằng mình hiểu đúng mà không nhận ra người trước mặt đang có một thế giới hoàn toàn khác. Lão Tử từng gợi mở một câu rất sâu. Người sáng suốt không giữ khư khư một cái tâm cố định. Họ lấy cái tâm của người khác làm tâm của mình. Nói theo tiếng đời, đừng dùng cái nhìn của mình để đánh giá người ta. Hãy thử nhìn thế giới bằng đôi mắt của họ. Nghe thì đơn giản, nhưng đó chính là bí quyết lớn nhất để lãnh đạo, để phục vụ và để giữ chân con người. Vì sao đôi khi bạn rất nỗ lực, nhưng nhân viên vẫn không theo, khách hàng vẫn không hài lòng? Một quản lý cửa hàng rất chăm chỉ, ngày nào cũng đứng quan sát nhân viên, điều chỉnh từng chi tiết, chỉ ra từng lỗi nhỏ. Anh tin rằng mình đang làm tốt, vì mỗi lời nhắc nhở đều đúng. Nhưng lạ thay, nhân viên ngày càng chán, khách hàng ngày càng ít. Anh than, không hiểu sao mình làm hết sức rồi mà mọi thứ vẫn tệ. Một người bạn nói nhẹ, anh làm hết sức, nhưng không làm đúng tâm. Từ tâm ở đây không phải là cảm xúc, mà là tâm thế. Anh ấy nhìn mọi thứ từ góc nhìn của riêng mình, không phải từ góc nhìn của khách và nhân viên. Đó chính là điều Lão Tử nhấn mạnh. Người lãnh đạo có tâm rộng thì lòng người tự mở. Người lãnh đạo có tâm hẹp thì lòng người tự đóng. Một câu chuyện thực tế, khi cái tôi của sếp lớn hơn nhu cầu của nhân viên, ở một phòng marketing có một trưởng nhóm tên Hơ, rất giỏi chuyên môn, cực kỳ nguyên tắc. Nhân viên trong đội làm việc đúng nhưng không vui, làm sai thì bị phê bình ngay, làm đúng thì được im lặng. Theo họ, đó là trách nhiệm. Có gì đâu phải khen, làm sai thì phải sửa thôi chứ. Một ngày, một nhân viên giỏi nộp đơn nghỉ. Hất hoảng hốt hỏi lý do. Nhân viên chỉ nói một câu, em không chịu nổi cách anh nhìn tụi em như những cái có hoặc không, chứ không phải con người. Một câu nói khiến sững lại. Anh nhận ra mình luôn nhìn mọi việc từ tâm của mình. Anh thấy lỗi anh sửa, anh thấy chậm anh thúc, anh thấy chưa tốt anh chỉnh. Nhưng chưa bao giờ anh hỏi, các bạn đang thấy gì? Các bạn đang cần gì? Các bạn đang sợ gì? Một cái tâm cố định sẽ chỉ tạo ra áp lực. Một cái tâm linh hoạt mới tạo ra sự kết nối. Đó là tinh thần lấy tâm của người khác làm tâm. Vô thường tâm không phải không có tâm, mà là không dùng một cái tâm cho tất cả mọi người trong đời sống. Chúng ta thường dùng một cái thước duy nhất để đo tất cả. Mình thấy dễ, bắt người khác thấy dễ. Mình hiểu nhanh, bắt người khác hiểu nhanh. Mình chịu được áp lực, bắt người khác chịu được. Mình không sợ, nghĩ người khác cũng không sợ. Mình không cần khen, nghĩ họ cũng không cần. Đó là cách lãnh đạo thất bại. Lão Tử nói, không giữ tâm cố định nghĩa là đừng dùng trái tim của mình để giải quyết trái tim của người khác. Mỗi người là một thế giới. Muốn dẫn dắt họ phải bước vào thế giới đó. Muốn quản lý tốt, phải biết nhân viên cần gì. Muốn làm dịch vụ tốt, phải biết khách hàng đang cảm gì. Muốn giữ người, phải biết trái tim họ ở đâu. Một góc nhìn hiện đại. Empathy, chìa khóa mới của lãnh đạo thế kỷ 21 ngày nay. Các tập đoàn lớn trên thế giới đều tuyển chọn lãnh đạo dựa trên một tiêu chí. Empathy, nghĩa là sự đồng cảm. Không phải EQ, không phải kỹ năng, không phải quyền uy. Empathy là khả năng đi vào trong thế giới nội tâm của người khác để hiểu nhu cầu thật sự của họ. Không hiểu, không thể dẫn dắt. Không cảm, không thể kết nối. Không đặt mình vào vị trí người khác, mọi quyết định đều trở thành áp đặt. Các nghiên cứu lớn cho thấy, nhân viên gắn bó với sếp có empathy. Khách hàng trung thành với thương hiệu biết lắng nghe. Đối tác tin vào người có trái tim rộng. Điều Lão Tử nói từ hơn 2.500 năm trước chính là điều khoa học quản trị hiện đại đang chứng minh. Một tình huống rất quen. Khách hàng giận không phải vì lỗi mà vì bị xem nhẹ. Có một khách vào cửa hàng điện thoại, thấy máy mình vừa sửa xong vẫn lỗi, liền lớn tiếng. Sao sửa kiểu gì vậy? Tiền tôi trả là tiền thật mà. Nhân viên kỹ thuật cau mày. Anh nói chuyện cho đàng hoàng. Lỗi phần mềm, chứ không phải do tụi em. Tình huống leo thang. Khách càng giận, nhân viên càng phòng thủ. Người quản lý bước đến và chỉ nói,
Em hiểu anh đang lo lắng. Anh để em xem giúp anh từ đầu nhé. Khách dịu xuống ngay. Không phải vì được sửa máy mà vì có người hiểu cái anh lo. Khi cái tâm của lãnh đạo mở, thì cái tâm của khách tự động mềm. Đây là ví dụ sống động của triết lý lấy tâm của người khác làm tâm. Một câu chuyện khác, người lãnh đạo hiểu nỗi sợ phía sau hành vi sai trong một công ty công nghệ. Có một nhân viên lập trình liên tục trễ deadline. Sếp định phạt. Nhưng trước khi phạt anh hỏi, dạo này có chuyện gì khó khăn không? Nhân viên cúi đầu im lặng hồi lâu rồi nói nhỏ, em sợ bị đánh giá là chậm hiểu, nên em giấu những phần em chưa rõ. Rồi càng giấu, em càng đuối. Nếu sếp chỉ nhìn hành vi, kết luận lười, nhưng nếu nhìn bằng tâm của nhân viên, thấy, sợ. Từ đó, anh đổi cách làm việc, họp một mỗi tuần, để nhân viên nói ra những phần chưa rõ, không lá, không xét nét, chỉ hỗ trợ. Từ một nhân viên bị đánh giá yếu, anh chàng này trở thành nhân viên mạnh nhất nhóm. Không phải vì được ép, mà vì được hiểu. Một nhà lãnh đạo vô tâm, không cố chấp tâm mình, sẽ thấy được cái gốc thay vì chỉ thấy cái ngọn. Đồng cảm, sức mạnh mà người lãnh đạo càng cao vị trí càng dễ đánh mất. Có một sự thật hơi buồn trong quản lý nhân sự và customer service. Người càng lên cao, càng dễ ở xa cảm xúc của người bên dưới. Người càng nhiều kinh nghiệm, càng dễ quên nỗi sợ của người mới. Người càng giỏi chuyên môn, càng dễ quên cảm giác không hiểu gì của người đang học. Đó là lý do Lão Tử nhấn mạnh rằng, người sáng suốt không dùng cái tâm riêng, mà dùng tâm của người trước mặt. Một người lãnh đạo giỏi không phải người làm được nhiều thứ, mà là người cảm được nhiều điều. Đồng cảm nghĩa là đi vào thế giới của người khác, chứ không phải chỉ hiểu bằng lý trí. Trong đời sống hiện đại, người ta hay hiểu đồng cảm là hiểu người khác. Đặt mình vào vị trí người khác, biết họ muốn gì. Nhưng trong tinh thần của Lão Tử, đồng cảm còn sâu hơn, mượn đôi mắt của người khác để nhìn thế giới. Đó là khả năng cảm nhận nỗi lo, sự sợ hãi, sự khó chịu, sự kỳ vọng từ chính góc nhìn của họ. Không phải tôi thấy bạn sai, mà là tôi thấy vì sao bạn cảm thấy như vậy. Không phải tôi biết bạn khó chịu, mà là tôi hiểu điều gì đang khiến bạn đau. Không phải tôi nghe bạn nói, mà là tôi nghe được điều bạn chưa nói. Đó là sự đồng cảm thật sự. Tình huống 1. Nhân viên nghỉ việc không phải vì lương theo báo cáo của nhiều công ty lớn. 70% nhân nghỉ việc không phải vì công ty tệ, mà vì họ cảm thấy không ai hiểu mình. Có một nhân viên chăm chỉ, luôn làm đúng deadline. Một ngày, cô gửi email xin nghỉ. Quản lý shock vì cô không hề vi phạm gì. Trong buổi nói chuyện cuối, cô nói, em nghỉ không phải vì lương. Em nghỉ vì suốt nhiều tháng em mệt nhưng chưa từng ai hỏi em ổn không. Lời nói đó như một nhát cắt. Một lãnh đạo giỏi hỏi việc. Một lãnh đạo xuất sắc hỏi người. Chỉ một câu hỏi đơn giản có thể giữ một nhân viên giỏi. Dạo này em thế nào? Đó là sự đồng cảm. Thứ không quy định nào có thể thay thế. Tình huống 2. Khách hàng giận không phải vì lỗi, mà vì bị coi thường trong dịch vụ. Có một nguyên lý bất biến, khách hàng không rời bỏ công ty vì lỗi, họ rời bỏ vì thái độ. Một khách hàng mua một sản phẩm điện tử bị lỗi nhẹ, nhưng anh ta tức giận không phải vì cái lỗi, mà vì nhân viên trả lời, anh bình tĩnh đi, lỗi này nhỏ mà. Câu nói đó giết sạch cảm xúc. Tại sao? Vì khách hàng cảm thấy nỗi lo của tôi bị xem thường. Nếu nhân viên nói, em hiểu anh đang lo, để em kiểm tra ngay cho anh nhé. Mọi thứ sẽ khác. Đồng cảm không làm mất thời gian. Nó tiết kiệm thời gian vì nó tránh được sự leo thang cảm xúc. Tình huống 3. Con cái chống đối không phải vì hư mà vì bị nhìn bằng tiêu chuẩn người lớn. Một đứa trẻ khóc khi làm bài tập. Người mẹ nói, con có gì mà căng? Mẹ đi làm cả ngày mệt hơn con nhiều. Nhưng với đứa trẻ 8 tuổi, bài tập toán sẽ khó hơn mọi thứ. Nếu người mẹ ngồi xuống và nói, con đang chỗ nào bị rối, chỉ cho mẹ xem, đứa bé sẽ tự mở lòng. Đồng cảm nghĩa là bước vào thực tại của người kia, không bắt người kia sống trong thực tại của mình. Vì sao những người giỏi chuyên môn lại thường ít đồng cảm? Không phải vì họ xấu, mà vì họ quên mất cảm giác yếu. Khi một người đã quen với hiệu suất cao, họ dễ nghĩ sự chậm chạp của người khác là thiếu cố gắng. Khi một người đã quen làm nhanh, họ dễ nghĩ người khác lười.
Khi một người đã quen chịu áp lực, họ dễ xem nỗi lo của người khác nhỏ xíu. Lão Tử gọi đó là cái tâm cố định. Một người chỉ nhìn bằng tâm của mình sẽ không bao giờ thấy được người khác. Sự đồng cảm giúp giải được bài toán mà quy trình không giải được. Quy trình giúp hệ thống vận hành. Nhưng quy trình không giữ được con người. Sự đồng cảm thì giữ được. Quy trình giảm lỗi, đồng cảm giảm sự chống đối. Quy trình giải quyết việc, đồng cảm giải quyết lòng người. Một lãnh đạo dựa 100% vào quy trình sẽ luôn thấy con người sao phiền phức quá, nhân viên sao yếu quá, khách sao khó quá. Một lãnh đạo có đồng cảm sẽ thấy, đây là nỗi lo của họ, đây là điều họ sợ, đây là điều họ cần. Người thứ nhất giải quyết vấn đề, người thứ hai giải quyết con người, và người thứ hai luôn thắng. Lão Tử và nghệ thuật tâm rỗng nhìn ai cũng mới. Trong đạo gia, tâm rỗng không phải trống rỗng vô cảm, mà là tâm không chất, đầy định kiến. Một lãnh đạo tâm rỗng sẽ không nghĩ nhân viên này luôn sai, không nghĩ khách hàng này khó chịu, không nghĩ người này lười, không nghĩ người kia yếu. Họ nhìn mỗi người như một sự thật mới, một hoàn cảnh mới, một nỗi lo mới. Khi tâm rỗng người ta dễ hiểu, khi tâm đầy người ta dễ phán xét. Chính vì vậy, Lão Tử mới nói, người sáng suốt lấy tâm của bách tính làm tầm. Một ví dụ mạnh, sếp chỉ thay đổi một kỹ năng và văn hóa công ty đổi theo. Một CEO trẻ của startup từng nổi tiếng là nóng tính. Nhân viên sợ anh. Không ai dám nói thật. Sau một khóa học, anh bắt đầu thay đổi. Anh nói với đội ngũ, từ hôm nay tôi muốn nghe điều các bạn đang sợ, không phải điều các bạn nghĩ tôi muốn nghe. 3 tháng sau, nhân viên dám chia sẻ sai sót. Ai cũng chủ động hơn. Không còn cảnh giấu lỗi. Mọi người tin nhau hơn. Chỉ vì một kỹ năng. Đoán ít đi, hỏi nhiều hơn. Đồng cảm bắt đầu từ câu hỏi, không phải từ mệnh lệnh. Khi Lão Tử nói rằng người sáng suốt, lấy cái tâm của người khác làm tâm, ông không chỉ nói về lòng tốt. Ông đang nói về một nghệ thuật lãnh đạo, một kỹ năng quản lý nhân sự và dịch vụ khách hàng mà hiện đại gọi là empathetic leadership, lãnh đạo bằng sự đồng cảm. Ngay bây giờ, chúng ta đi vào 3 phương pháp cụ thể. Lắng nghe, thay góc nhìn, dẫn dắt bằng sự nhẹ nhàng. Tất cả đều có thể ứng dụng ngay ngày mai. Trong công việc, trong kinh doanh, trong bán hàng, trong dịch vụ và cả trong gia đình. Phương pháp 1. Lắng nghe bằng trái tim, không phòng thủ. Một nhà lãnh đạo tệ sẽ nghe để phản bác. Một nhà lãnh đạo khá sẽ nghe để trả lời. Một nhà lãnh đạo giỏi sẽ nghe để hiểu. Một nhà lãnh đạo sáng suốt sẽ nghe để chạm vào điều người khác không dám nói. Lắng nghe bằng trái tim không phòng thủ, nghĩa là không cố chứng minh mình đúng, không vội phản đòn, không tự ái, không phòng vệ, không áp góc nhìn của mình lên câu chuyện của họ. Trái tim phòng thủ thì chỉ nghe tiếng động. Trái tim rộng thì nghe được nỗi lòng. Một ví dụ đời sống, nhân viên than phiền không phải để chống đối. Một nhân viên nói, công việc nhiều quá em chịu không nổi. Một người sếp phòng thủ sẽ đáp, anh còn làm nhiều hơn em, đừng than. Nhưng một người sếp có tâm rộng sẽ hỏi, có phần nào làm em mệt nhất? Nói anh nghe để anh hỗ trợ. Chỉ một câu hỏi nhỏ mà thay đổi toàn bộ mối quan hệ. Đôi khi nhân viên không cần được ưu tiên, họ chỉ cần được hiểu. Ví dụ trong customer service, khách không cần giải pháp, họ cần cảm xúc được ghi nhận. Khi khách giận, 90% trường hợp họ không cần câu trả lời ngay. Họ cần nghe một câu, em hiểu anh đang lo, để em xem lại cho anh. Chỉ câu đó thôi cũng đủ dập tắt 70% ngọn lửa. Vì con người bình tĩnh khi cảm xúc được thừa nhận, và càng nổi nóng khi bị xem nhẹ. Lắng nghe không phòng thủ là kỹ năng mạnh hơn mọi quy trình xử lý khiếu nại. Lắng nghe đúng cách giúp tiết kiệm rất nhiều thời gian. Một lãnh đạo nghe nửa vời sẽ phải nghe nhiều lần. Một lãnh đạo nghe bằng phòng thủ sẽ phải giải quyết hậu quả. Nhưng một lãnh đạo lắng nghe thật sự chỉ cần nghe một lần, vì anh xử lý nguyên nhân, không chỉ triệu chứng. Phương pháp 2. Thay đổi góc nhìn trước khi thay đổi con người. Lão Tử không nói, hãy sửa người khác. Ông nói, hãy bỏ cái tâm cố định của mình trước đã. Một người lãnh đạo giỏi không hỏi, sao họ không làm theo tôi? Mà hỏi,
tôi đang không hiểu điều gì về họ. Đây là phương pháp cực mạnh nhưng ít ai dùng. Chuyển từ đánh giá sang tìm hiểu. Ví dụ trong công việc, nhân viên làm chậm không phải vì lười. Một bạn trẻ làm việc chậm, sếp khó chịu. Sao việc đơn giản thế mà làm không xong? Nhưng khi trò chuyện, mới phát hiện bạn ấy không dám hỏi vì sợ bị đánh giá ngớ ngẩn. Từ góc nhìn của sếp, chậm, lười. Từ góc nhìn của nhân viên, chậm, sợ. Khi thay đổi góc nhìn, anh sẽ thấy hành vi không phải vấn đề, mà nỗi sợ phía sau hành vi mới là vấn đề thật. Ví dụ trong customer service, khách khó tính là khách lo lắng nhất. Một khách liên tục hỏi, khi nào giao? Có chắc chắn không? Có bảo hành không? Nhân viên thường nghĩ, khó tính. Nhưng nếu đặt tâm của khách lên trước, đó là người từng bị lừa, bị thất vọng, bị hỏng niềm tin. Chỉ cần thay đổi góc nhìn, người phục vụ sẽ biết cách trấn an, chứ không cáu gắt. Ví dụ trong gia đình, vợ chồng giận không phải vì chuyện nhỏ mà vì tích tụ lâu ngày. Một người vợ giận vì chồng về trễ, nhưng thật ra cô giận vì cảm thấy mình không quan trọng, cảm thấy bị bỏ rơi, cảm thấy không được lắng nghe. Một người chồng nghĩ, có gì đâu mà giận. Nhưng nếu đổi góc nhìn, anh sẽ thấy đó không phải chuyện thời gian, mà là chuyện cảm xúc an toàn. Đặt tâm người khác lên trước làm mọi mâu thuẫn nhẹ đi một nửa. Phương pháp 3, dẫn dắt bằng sự nhẹ nhàng. Nhu thắng cương. Lão Tử luôn nhấn mạnh, cứng thì gãy, mềm thì bền. Một lãnh đạo cương quá tạo ra nỗi sợ, một lãnh đạo nhu đúng tạo ra sự tự giác. Dẫn dắt bằng sự nhẹ nhàng không phải yếu đuối, mà là sự tinh tế của trí tuệ. Ví dụ, sếp không quát nhưng ai cũng làm việc nghiêm túc. Có một trưởng nhóm ở công ty truyền thông, không bao giờ la ai, không bao giờ ép deadline bằng đe dọa. Cách anh làm, nói nhẹ, hỏi nhẹ, nhắc nhẹ. Nhưng kỳ lạ là ai cũng làm hết sức. Một nhân viên nói, anh không bao giờ làm mình sợ, nhưng làm mình không muốn phụ ảnh. Đó là sức mạnh của lãnh đạo nhu. Ví dụ trong bán hàng, nhân viên càng nhẹ nhàng, khách càng dễ mua. Người bán hàng non kinh nghiệm sẽ nói, anh mua đi, mai tăng giá đó. Người bán hàng có trí tuệ sẽ nói, anh cứ xem thoải mái, có gì em tư vấn thêm, nhẹ nhàng mở lòng người. Ép buộc làm người ta đóng lại, không có khách nào thích bị dồn, nhưng ai cũng thích được tôn trọng. Ví dụ trong quản lý, đưa lựa chọn thay vì ra lệnh. Thay vì nói, ngày mai nhất định phải xong, hãy nói, em thấy hoàn thành trong hôm nay hay sáng mai sẽ hiệu quả hơn. Sự lựa chọn tạo ra trách nhiệm, sự ép buộc tạo ra chống đối. Tại sao 3 phương pháp này lại mạnh hơn quyền lực, luật lệ và kỹ năng? Vì chúng đi thẳng vào gốc rễ của con người. Cảm xúc, nhu cầu, nỗi sợ, mong muốn, tự trọng. Quyền lực chỉ thay đổi hành vi, đồng cảm thay đổi trái tim. Kỹ năng chỉ sửa được quy trình, đồng cảm sửa được mối quan hệ, luật lệ giữ được hệ thống, đồng cảm giữ được con người. Một tổ chức mạnh là tổ chức có nhiều người giỏi, nhưng một tổ chức bền là tổ chức có nhiều người được hiểu. Lãnh đạo vô tâm nghĩa là người không đặt cái tôi lên đầu, chính là người dẫn dắt được lòng người. Một người có quyền lực nhưng không ai muốn theo, đó không phải là lãnh đạo. Một người ít nói nhưng ai cũng muốn gần, đó mới là lãnh đạo. Và điều quyết định không phải EQ, không phải quyền, mà là cái tâm không cố chấp, không áp đặt, không đóng khung người khác. Lãnh đạo vô tâm, theo nghĩa của Lão Tử, không phải vô cảm, mà là trái tim tự do khỏi cái tôi, để có thể dung chứa được nhiều trái tim khác. Người lãnh đạo giỏi không cố đúng, mà họ cố hiểu. Trong một cuộc họp lớn, một nhân viên trẻ phản biện ý kiến của giám đốc. Cả phòng nín thở. Ai cũng nghĩ giám đốc sẽ phản bác ngay. Nhưng giám đốc chỉ hỏi, em nghĩ vậy vì điều gì? Kể anh nghe góc nhìn của em. Cả phòng thở phào. Không phải vì anh ta dễ tính, mà vì anh ta hiểu rằng muốn tập thể mạnh phải cho người khác được nói. Muốn ý tưởng tốt phải cho góc nhìn khác tồn tại. Khi một người lãnh đạo không cần thắng lý, họ sẽ thắng lòng người. Lãnh đạo vô tâm bằng với không nhìn người bằng khuôn mẫu. Một sai lầm phổ biến trong quản lý nhân sự là dán nhãn. Nó chậm, nó lười, nó khó tính, nó yếu, nó không hợp. Một khi đã dán nhãn, ta chỉ nhìn thấy nhãn, không còn thấy con người. Nhưng Lão Tử nói,
Người sáng suốt không có cái tâm cố định, không dùng một nhãn để dán lên tất cả. Trong quản lý, điều này nghĩa là nhìn mỗi nhân viên như một câu chuyện mới, nhìn mỗi khách hàng như một hoàn cảnh mới, nhìn mỗi vấn đề bằng một tâm trạng mới. Năng lực này tách rời người giỏi lãnh đạo với người chỉ biết quản lý. Một câu chuyện rất đẹp. Người quản lý cứu được một nhân viên sắp muốn bỏ cuộc. Có một nhân viên trẻ liên tục phạm lỗi. Ai cũng đề nghị sa thải cậu ta. Nhưng người quản lý nói, để tôi nói chuyện với em ấy trước. Buổi nói chuyện kéo dài 45 phút, không có la mắng, không có đe dọa, chỉ có một câu hỏi được hỏi đi hỏi lại. Em thật sự đang sợ điều gì? Cuối cùng, nhân viên bật khóc. Em sợ mình kém, em sợ không theo kịp mọi người, em sợ làm ai đó thất vọng. Người quản lý nói một câu khiến cậu thay đổi hoàn toàn. Em không phải chứng minh gì với ai cả. Chúng ta làm cùng nhau. Không phải kỹ năng giữ người, không phải quy trình đào tạo, không phải chính sách nhân sự, mà là một trái tim biết nhìn xuyên qua hành vi để thấy nỗi sợ phía sau. Cậu nhân viên đó sau này trở thành một trong những người mạnh nhất nhóm. Trong dịch vụ khách hàng, lãnh đạo vô tâm chuyển khách giận thành khách trung thành. Một khách hàng gọi điện phàn nàn, giọng khó chịu. Giao hàng kiểu gì vậy? Tôi chờ cả ngày. Nhân viên đáp nhẹ. Em xin lỗi vì để anh chờ. Em hiểu cảm giác phải chờ đợi rất bực mình. Anh cho em xin số đơn để xử lý nhanh nhất cho anh nhé. Khách im vài giây. Sau đó dịu giọng. Vậy nhờ em xem giúp anh. Khách không dịu vì được ưu tiên. Khách dịu vì được tôn trọng cảm xúc. Người lãnh đạo vô tâm không chỉ dạy nhân viên nói câu đúng, mà dạy họ thấy tâm của khách sau câu nói đó. Đó là thứ không công thức nào dạy được. Khi cái tôi bớt đi một chút, mọi mối quan hệ sẽ dễ thở hơn rất nhiều. Trong gia đình, cha mẹ thường quên rằng con cái cũng có thế giới của riêng chúng. Trong công việc, sếp thường quên rằng nhân viên cũng có áp lực. Trong dịch vụ, nhân viên thường quên rằng khách hàng cũng có nỗi lo. Vô tâm theo lão tử chính là tháo bỏ cái tôi để thấy thế giới từ nhiều điểm nhìn. Khi cái tôi bớt đi, câu chuyện trở nên nhẹ. Khi cái tôi bớt đi, tranh cãi trở thành hiểu nhau. Khi cái tôi bớt đi, người ta muốn ở lại bên mình lâu hơn. Tổng kết tinh hoa lão tử dành cho người lãnh đạo ngày nay. 1. Lắng nghe bằng trái tim không phòng thủ. Người cảm thấy an toàn sẽ mở lòng. Người mở lòng sẽ hợp tác. Người hợp tác sẽ trung thành. 2. Thay đổi góc nhìn trước khi thay đổi người khác. Thấy được nỗi sợ, nhu cầu, mong muốn phía sau hành vi. Đó là gốc của mọi vấn đề. 3. Dẫn dắt bằng sự nhẹ nhàng, nhu thắng cương, ép buộc tạo ra chống đối. Nhẹ nhàng đúng cách, tạo ra tự giác. 4. Đừng dùng một cái tâm để hiểu tất cả mọi người. Ai cũng khác, ai cũng có một thế giới bên trong. Muốn dẫn dắt họ, phải bước vào thế giới đó. 5. Người lãnh đạo vô tâm là người có tâm rộng nhất, không bị kẹt trong cái tôi, không bị kẹt trong định kiến, không bị kẹt trong thói quen cũ. Họ tự do, nên người khác cảm thấy tự do khi ở bên họ. Ở cuối cùng của mọi nghệ thuật quản trị, ta nhận ra điều này, muốn quản lý người khác, phải quản lý cái tôi của chính mình trước. Một trái tim biết lắng nghe sẽ cứu được nhiều mối quan hệ hơn bất kỳ quy trình nào. Một trái tim biết đổi góc nhìn sẽ làm giảm một nửa mâu thuẫn trong cuộc sống. Một trái tim biết nhẹ nhàng sẽ tạo ra những con người tự giác, tự chủ, tự hướng về điều tốt. Đó không phải triết lý để đọc cho hay. Đó là cách sống để đời mình nhẹ đi. Cảm ơn bạn đã lắng nghe đến tận cuối hành trình này. Nếu những lời dạy của Lão Tử khiến trái tim bạn dịu lại đôi chút, hãy chia sẻ video này đến ai đang cần một khoảng thở giữa cuộc đời bận rộn. Và đừng quên đăng ký kênh Tri Thức Cổ Kim để mỗi ngày chúng ta lại cùng nhau hiểu người hơn, hiểu mình hơn và sống nhẹ nhàng hơn một chút. Hẹn gặp lại bạn ở video tiếp theo.